Đại gia Minh Nhựa nhá hàng Porsche 718 Box Ester, đẳng cấp của dân chơi siêu xe thực thụ. Trên trang cá nhân của mình, đại gia Minh Nhựa vừa nhá hàng mẫu xe Porsche 718 Box Ester Spider. Đây nhiều khả năng sẽ là mẫu xe thể thao tiếp theo cập bến đại gia ngành nhựa. Doanh nhân Phạm Trần Nhật Minh, hay còn gọi là Minh Nhựa, được biết đến là một tay chơi siêu xe khét tiếng trong nước, khi sở hữu những hàng tuyển thậm chí chỉ có một chiếc duy nhất, xuất hiện tại giải đất hình chữ S và tất nhiên phải thuộc phiên bản giới hạn. Hình ảnh do Minh Nhựa đăng tải cho thấy ngoại thất xe sơn màu trắng, với điểm nhấn là các chi tiết hoàn thành màu bạc, bộ mâm xanh nhạt và logo cùng đề can Porsche bên hông xe màu đen. Sau khi có tuyên bố gây bất ngờ là không chơi siêu xe ngay sau khi đăng ký được biển số cho thần gió Pagani Huayra, Minh Nhựa có cuộc đại mua sắm xe SUV với nhiều thương hiệu đắt đỏ. Và hiện nay, con trai độc nhất của một đại gia kinh doanh lĩnh vực nhựa đang chuyển sang chơi xe thể thao. Thông tin mới nhất được đại gia Phạm Trần Nhật Minh chia sẻ lên mạng xã hội cho thấy, chiếc xe thể thao mui trần điệu đà của Porsche là 718 Box Ester sẽ sớm có mặt tại gara triệu đô của Minh Nhựa. Thậm chí, doanh nhân 8X này còn chia sẻ sau khi tìm hiểu về dòng xe thể thao mui trần mình đã mất ngủ với chiếc xe Porsche 718 Box Ester. Hiện chưa rõ Minh Nhựa sẽ lựa chọn cấu hình cũng như có phải là phiên bản đặc biệt gì của dòng Porsche 718 Box Ester hay không. Tuy nhiên, qua hình ảnh doanh nhân này hé lộ trên mạng xã hội, xe sẽ mang ngoại thất màu trắng ngà rất đặc biệt. Bên cạnh đó, bộ mâm 5 chấu kép được hoàn thiện với tông màu xanh nhạt, cùng kẹp phanh màu vàng sẽ là điểm nhấn cho mẫu xe thể thao Porsche 718 Box Ester sắp về gara của Minh Nhựa. Cuối cùng là các chi tiết ở ngoại thất xe sẽ hoàn thiện với tông màu xám. Đi sâu vào bên trong khoang lái mẫu xe thể thao Porsche 718 Box Ester, lọt vào mắt xanh của Phạm Trần Nhật Minh cho thấy xe có khoang lái bọc da cao cấp với tông màu đen làm chủ đạo với điểm nhấn là sọc, đường chỉ may, dây đai an toàn hay logo Spider màu vàng. Carbon cũng được nhìn thấy trong nội thất xe Porsche 718 Box Ester đã được Minh Nhựa đặt mua. Được biết, chiếc xe thể thao Porsche 718 Box Ester được Minh Nhựa chia sẻ lên mạng xã hội có gói lắp Sport tùy chọn, bao gồm thanh chống lật bằng thép, bình cứu hỏa và dây đai an toàn 6 điểm trên ghế người lái rất hấp dẫn nhưng cũng khá đắt đỏ. Dòng xe thể thao Porsche 718 Box Ester phiên bản 2020 trở đi được trang bị đuôi xe với thiết kế double bubble cùng việc tích hợp đèn phanh thứ ba. Ngoài ra còn có điểm nhấn ở đuôi xe chính là việc thêm vào đó cánh gió đuôi tự động, có thể bật lên khi xe chạy ở vận tốc 120 km/h và bộ khuếch tán gió phía sau. Điểm ấn tượng của 718 Box Ester 2020 chính là việc khối động cơ xăng Boxer 6 xi lanh, có dung tích 4.0 lít mới được hãng xe thể thao Porsche phát triển. Trái tim hút khí tự nhiên này tạo ra công suất tối đa 414 mã lực và mô men xoắn cực đại 420 nanomet. Sức mạnh được truyền tới bánh thông qua hộp số sàn 6 cấp. Nhờ đó, phiên bản xe Porsche 718 Box Ester của Minh Nhựa có thể tăng tốc từ vị trí xuất phát lên 100 km/h trong thời gian chỉ 4,4 giây, trước khi đạt tốc độ tối đa là 301 km/h. Một con số cực kỳ ấn tượng cho dòng xe thể thao. Trước khi nhăm nhè tậu về gara xe thể thao mui trần điệu đà Porsche 718 Box Ester, Minh Nhựa đã trải nghiệm chiếc xe mui trần BMW Z4 thế hệ hoàn toàn mới, với điểm nhấn và mui xe bằng vải sau hàng chục năm xe sử dụng mui xếp cứng. Ngoài ra, ở phân khúc xe thể thao tốc độ cao cấp, Phạm Trần Nhật Minh còn có sự phục vụ của Aston Martin V8 Vanta đời 2018, chỉ có đúng 2 chiếc tại Việt Nam, và bộ đôi này đều được độ body kit bản Aston Martin Vanta AMR ở ngoại thất. Video của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới xe hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh nhé. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.